Kêu hoài trời, nhức đầu quá. Có chuyện gì mà la hét hoài vậy? Đau cả đầu. Không yên với mày á. Quá giờ tin nhắn gì đây? Kêu hoài trời, nhức đầu quá. Có chuyện gì mà la hét hoài vậy? Đau cả đầu. Không yên với mày á. Rồi ra ngoài đây cho nó thoáng lên. Ừ. Chú ra. Chơi đừng có phá với mạng nha. Chơi đi còn để ta nằm nghỉ ngơi rồi chứ. Nè.
Vô anh gõ coi. Ôi nghỉ ngơi rồi chứ. Đi đây. Bây giờ anh gõ coi. Rồi. Một chút không yên luôn á. Sao mà làm rớt cái này hoài vậy? Qua đây. Ủa con gấu đi mà nghỉ chơi đi chứ. Đi lung tung, phá hoài. Sao kêu hoài vậy? Đói hả? Đói tiếp hả? Mới cho uống sữa đấy mà. Kêu hoài vậy? Đói hả? Đói rồi tao lấy sữa cho uống. Sữa của mày này. Đưa chị không chịu uống.
Coi chưa? Uống không hết còn để lại chút nữa. Trời ơi trời. Ngồi yên. Trời ơi. Ói ra hết vậy. Bệnh hết nhà này. Dơ giấy. Không hiểu sao Long thích nuôi con này. Bây giờ mày no mày phá à? Buồn uống no canh vậy. Tham quá uống tham quá lát ói hết rồi. Buồn ngủ chưa? Thôi vô trong phòng ngủ đi. Lát tao phải làm việc nữa. Đây, tôi bể vô phòng. À, nằm mà ngủ đi. Đừng có hét nữa nha.